Xin chào các bạn. Khi những bông hoa trên cành đã nở xong, từ những cành hoa này chúng ta vẫn có thể hồi sinh. Hôm nay mình chia sẻ cách đơn giản nhất để giúp những cành hoa này phát triển được nhiều cây nhỏ, giúp chúng ta dễ dàng nhân giống được nhiều cây hoa lan hơn. Cây sẽ được phát triển mạnh hơn. Từ những vị trí hoa đã tàn, các bạn cắt ngang và chúng ta giữ lại những phần này. Đây là những phần sẽ hồi sinh thành những cây nhỏ. Chúng ta sẽ để cho phần này khô một cách tự nhiên. Và những phần này các bạn nên gỡ ra. Và vị trí này có chứa mầm cây nhỏ. Lớp vỏ khô này sẽ cản trở quá trình hấp thụ của các loại phân bón, nên chúng ta cần phải gỡ ra. Nhựa cây lô hội có chứa nhiều vitamin và dưỡng chất, sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta rất dễ hồi sinh. Lớp nhựa trong này rất tốt để thúc đẩy sự phát triển của những mầm cây nhỏ. Các bạn bôi vào đây mỗi tuần một lần. Cách làm này sẽ giúp cho mầm cây nhỏ luôn giữ ẩm. Sau đó hãy dùng những miếng bông nhỏ hai ngày một lần. Các bạn dùng nước để chúng ta tưới phun sương giữ ẩm cho những phần này. Khi được giữ ẩm thì những mầm cây nhỏ sẽ rất nhanh được hồi sinh. Khi những cây nhỏ đã bắt đầu phát triển, chúng ta cũng dùng nhựa cây lô hội. Các bạn hãy bôi vào đây mỗi tuần một lần. Sau đó các bạn cũng dùng bông nhỏ, chúng ta đặt vào đây để giữ ẩm cho những mầm nhỏ. Tưới phun sương vào phần này. Khi mầm cây nhỏ đã phát triển được tốt hơn, các bạn cũng dùng nhựa trong để chúng ta bôi vào rễ của cây và những vị trí này. Khi các bạn tưới phun sương giữ ẩm sẽ giúp cho những chiếc rễ này phát triển được tốt hơn. Và chúng ta hãy chờ cho những chiếc rễ này dài phát triển. Các bạn sẽ tách ra và đem cấy vào chậu mới, giúp cây phát triển tốt hơn ở môi trường bên ngoài. Và khi những cây nhỏ đã phát triển tốt hơn, chúng ta cũng làm điều tương tự.
Tùy vào giống hoa, có cây nhanh cây chậm, nên khi thực hiện biện pháp này, các bạn cần phải kiên nhẫn. Sau đó chúng ta sẽ tận dụng phần này và thêm một đoạn nhỏ nữa. Các bạn cho vào 1 lít nước. Đây chỉ là biện pháp để hỗ trợ, giúp cho những cây nhỏ mau phát triển. Chúng ta cần phải cung cấp dinh dưỡng đầy đủ, hấp thụ qua rễ của cây. Dinh dưỡng sẽ được vận chuyển lên cành hoa và cung cấp nguồn dinh dưỡng đầy đủ để giúp cho những cây nhỏ mau phát triển. Nên các bạn cần phải bón phân để thúc đẩy dinh dưỡng được vận chuyển tốt hơn. Chúng ta cần phải tưới nước để giữ ẩm cho chất trồng, giúp cây dễ dàng hấp thụ các loại phân bón. Sau đó dùng nước từ cây lô hội. Hãy chăm sóc cho cây 2 tuần một lần. Nước lô hội là chất hữu cơ tuyệt vời đối với những cây hoa lan và các loại cây trồng khác. Sẽ là nguồn hỗ trợ dinh dưỡng rất tốt, giúp cho những cây nhỏ sẽ được phát triển rất nhanh. Chúng ta có thể dùng nước lô hội. Các bạn lau lên các chiếc lá để giúp cho những chiếc lá luôn được khỏe mạnh, xanh tươi tốt. Mình nên thực hiện cách này 2 tuần một lần. Khi chúng ta chăm sóc bằng nước lô hội, cây sẽ phát triển rất nhanh. Và đây là một chất hữu cơ rất bền vững, sẽ thúc đẩy sự phát triển rất nhanh ở những chiếc rễ. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn thành công. Xin chào các bạn. Để phục hồi nhanh một cây hoa lan bị héo rũ, mau ra những chiếc rễ mới khỏe mạnh và có những chiếc lá cứng cáp xanh tốt như cây hoa lan này, nếu rễ bị hư, các bạn hãy cắt bỏ và thay chậu cho cây. Nếu để ngoài nắng hoặc không tưới nước lâu ngày, cây bị mất nước, các bạn hãy tưới nước vừa đủ ẩm và đặt ở nơi mát. Hôm nay mình chia sẻ cách đơn giản để những cây này các bạn sẽ phục hồi được nhanh hơn. Chúng ta sử dụng cây lô hội có chứa rất nhiều canxi, kali, phosphor, magie, có chứa hoạt chất axit salicylic tương tự như là aspirin, giúp cho cây kháng khuẩn, khử trùng và phục hồi rất nhanh ở những cây hoa lan. Các bạn lau lên những chiếc lá này. Nhựa lô hội sẽ giúp cho những chiếc lá phục hồi rất nhanh.
Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Sau đó các bạn sử dụng một thìa đường. Đường giúp cho quá trình hấp thụ nước được dễ dàng hơn. Thêm vào 2 lít nước. Sau đó các bạn hãy lọc lấy nước này. Sau đó các bạn sử dụng rêu. Chúng ta đặt trên mặt chậu. Rêu sẽ giúp cho quá trình giữ ẩm được tốt hơn. Sau đó các bạn tưới nước này vào đây. Các bạn để như thế này trong khoảng thời gian 1 giờ. Sau đó các bạn lấy ra. Và chúng ta cần phải đặt cây ở những nơi mát, tránh nắng mặt trời chiếu trực tiếp. 3 ngày một lần. Các bạn hãy tưới nước để giữ ẩm. Không được tưới quá nhiều nước. Và đây là kết quả sau 2 tuần tiếp theo. Những chiếc lá cũng đã xanh và dần được phục hồi. Rễ cũng đã phát triển thêm. Những chiếc rễ trong chậu đang phát triển rất tốt. Các bạn sẽ tiếp tục đậy lại để giữ ẩm cho chậu cây.
Và chúng ta thường xuyên tưới phun sương để giữ ẩm và tiếp tục đặt ở nơi mát. Hy vọng với cách làm này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách chăm sóc hoa lan đơn giản và dễ tại nhà, giúp cây có được những cành hoa khỏe mạnh. Những cành hoa rất to và mập. Cây phát triển được khỏe mạnh, xanh tươi tốt. Hoa sẽ nở rộ đẹp rực rỡ quanh năm. Các bạn sử dụng một lá lô hội có chứa rất nhiều canxi, kali, phosphor, có tính kháng khuẩn khử trùng, giúp hoa lan phát triển rất nhanh và khỏe mạnh. Và một thìa gạo có chứa nhiều khoáng chất và dồi dào về vitamin nhóm B. Các bạn hãy làm nát ra. Các bạn cho lô hội vào đây. Cho vào 1 lít nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Trong thời gian chờ đợi, các bạn hãy tưới nước cho cây. Cách làm này để giúp cho phân bón dễ dàng hấp thụ. Và hãy để trong 10 phút. Khi độ ẩm luôn được duy trì đúng và đầy đủ, cây cũng sẽ phát triển được nhanh hơn. Khi những cây hoa lan đã mua về hoặc đã trồng lâu mà cây không có hoa, các bạn hãy thay chậu cho cây. Cắt bỏ những cành khô này. Cắt hết những rễ bị hư. Sau đó các bạn lấy những chậu hoa lan ra.
Sau khi nước đã nguội, các bạn sẽ lọc lấy phần nước này. Và phần này chúng ta không sử dụng. Sau đó các bạn hãy phun đều lên các chiếc lá. Và hãy áp dụng cách làm này 15 ngày một lần cho hoa lan phát triển được khỏe mạnh hơn. Nó sẽ bảo vệ cho lá không bị các loại côn trùng, giúp lá luôn khỏe mạnh và xanh tốt. Các bạn áp dụng vào buổi sáng sớm thì đến chiều lá sẽ khô lại, không ảnh hưởng đến hoa lan. Nó sẽ giúp cho rễ phát triển được khỏe mạnh hơn. Và hãy để trong 30 phút. Hoặc các bạn có thể sử dụng nước này để chúng ta làm sạch những chiếc lá phong lan. Nó sẽ bảo vệ cho hoa lan được khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Lá sẽ rất khỏe. Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan khi các bạn trồng lại, cây sẽ được phục hồi rất nhanh. Đây là loại dinh dưỡng hữu cơ rất dễ tìm tại nhà. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây và cho nước này vào. Các bạn hãy để trong 30 phút. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và chúng ta hãy đặt những cây hoa lan này ở những nơi có ánh sáng. Cây sẽ có được những cành hoa phát triển nhanh. Lá sẽ luôn xanh tươi tốt với cách làm đơn giản và rất dễ này. Hoa cũng sẽ nở nhiều, rực rỡ. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông
để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách phục hồi rễ nhanh cho một cây hoa lan có những chiếc lá đã bị khô. Khi các bạn có những cây hoa lan này, chúng ta đừng vội bỏ đi. Tất cả những chiếc rễ này đều đã bị hư. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và phần này vẫn còn xanh tốt, nhưng rễ đã bị hư hoàn toàn, các bạn không sử dụng được. Và chúng ta hãy gỡ sạch những chiếc lá này ra khỏi cây. Và những chiếc lá bị hư như thế này, các bạn nên gỡ bỏ. Các bạn hãy sử dụng một lá cây lô hội. Nó sẽ rất tốt cho hoa lan của chúng ta. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Và hãy cho tất cả lô hội này vào đây. Các bạn hãy cho vào 1 lít nước. Chúng ta sử dụng thêm mật ong sẽ giúp cho quá trình vận chuyển nước được nhanh hơn. Và trong mật ong cũng có tính kháng khuẩn và khử trùng. Các bạn hãy dùng một thìa nhỏ. Sau đó chúng ta để gốc hoa lan vào như thế này. Các bạn sẽ để trong 25 phút. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và chúng ta sử dụng nước này. Các bạn lau cho các chiếc lá. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá được phục hồi nhanh và không bị nấm, côn trùng. Khi những chiếc lá được làm sạch, nó sẽ thúc đẩy quá trình trao đổi chất của cây được nhanh và dễ dàng hơn. Các bạn sử dụng bột quế có tính kháng khuẩn. Và hãy dùng một thìa nhỏ. Cho vào nửa lít nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Sau đó các bạn sử dụng bột quế. Và chúng ta sẽ bôi vào phần này để giúp cho vết cắt không bị nhiễm khuẩn.
Sau đó các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Các bạn sử dụng rêu cho nước này vào đây để khử khuẩn cho chất trồng. Và dùng những chai nhựa sau đó đặt vào như thế này và dùng những viên sỏi nhỏ cho vào đây. Các bạn hãy cho rêu vào. Và chúng ta sẽ đặt gốc hoa lan vào. Và các bạn hãy dùng nước để chúng ta tưới giữ ẩm cho cây 4 ngày một lần ở dạng phun sương, giúp cho lá không bị héo và không được tưới quá nhiều nước. Đặt cây ở những nơi có ánh sáng và thoáng mát. Kết quả sau 40 ngày, hoa lan đã được phục hồi, phát triển rất xanh tốt và khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Rễ đã được phát triển rất khỏe mạnh với cách làm này. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Với phương pháp này, các bạn rất dễ dàng để tạo được rễ khỏe mạnh và giúp cho những cây hoa lan có thể được hồi sinh nhanh và dễ dàng hơn. Đến giai đoạn này, chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại cây, giúp hoa lan được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Cây đã phát triển được rất tốt.
Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.